chào mừng các bạn đến với video tiếp theo trong chuỗi video học từ vựng. Bài học của chúng ta ngày hôm nay là chủ đề health, sức khỏe. Let's begin. 1. To be prone to obesity, Chắc chắn bị béo phì. meaning to be likely to become fat in an unhealthy way. Chắc chắn là sẽ bị béo phì, quá mức quy định và không tốt cho sức khỏe. Example, children who are addicted to watching television instead of playing outdoor games are more prone to obesity. Trẻ em nghiện xem TV thay vì ra ngoài chơi chắc chắn sẽ bị béo phì. 2. Eating disorders, Rối loạn ăn uống. meaning problems which occur when people are unhappy with their bodies and therefore eat far too much or far too little. Vấn đề về ăn uống xảy ra khi con người không hài lòng với cơ thể, ăn quá nhiều hoặc quá ít. Example, advertising tells women that they should have bodies like supermodel celebrities, and this sometimes leads to eating disorders, such as anorexia or bulimia. Quảng cáo đã khuyên phụ nữ là cần có những thân hình như những siêu mẫu, và điều này đôi khi dẫn tới chứng rối loạn ăn uống như chứng chán ăn hay chứng nôn ói. Safe hygiene standard, Tiêu chuẩn vệ sinh an toàn. meaning a safe level of keeping yourself, living areas, or working areas clean in order to prevent illness and disease. Mức độ an toàn cho bạn, khu vực sống hoặc khu vực làm việc để phòng ngừa ốm đau hay bệnh tật. Example, maintaining safe hygiene standards in hospitals, homes, and workplaces is a simple and inexpensive way to combat the spread of diseases. Giữ gìn vệ sinh tiêu chuẩn, an toàn trong bệnh viện, nhà và nơi làm việc là một cách đơn giản và không tốn kém để ngăn chặn sự lây lan của bệnh dịch. 4. To keep their teeth healthy, Giữ gìn răng miệng khỏe mạnh. meaning to take care of their teeth by cleaning them regularly. Chăm sóc răng bằng cách giữ gìn vệ sinh thường xuyên. Example, advertisements encourage youngsters to brush their teeth several times a day in order to keep their teeth healthy. Các thông tin quảng cáo khuyến khích trẻ em đánh răng vài lần một ngày để giữ cho răng miệng khỏe mạnh. 5. To launch a full-scale investigation into something, Triển khai một cuộc điều tra toàn diện về một điều gì. meaning to start an investigation completely or using all available methods, equipment, money, etc. Bắt đầu một cuộc điều tra thực sự hoặc dùng tất cả những phương pháp, thiết bị, tiền bạc có được. Example, scientists are about to launch a full-scale investigation into the cause of the outbreak of the disease. Các nhà khoa học chuẩn bị triển khai một cuộc điều tra toàn diện về nguyên nhân của sự bùng nổ bệnh dịch. 6. The outbreak of an epidemic, Sự bùng nổ của một bệnh dịch. meaning a large number of diseases occurring at the same time in a particular community. Một số lượng lớn những căn bệnh xảy ra cùng một thời gian trong một cộng đồng cụ thể. Example, a lack of government programs for vaccination and regular health care may lead to the outbreak of an epidemic, particularly in developing countries. Việc thiếu hụt các chương trình của chính phủ trong việc cung cấp vaccine phòng bệnh và chăm sóc sức khỏe thường xuyên có thể dẫn tới sự bùng phát của dịch bệnh, nhất là tại những nước đang phát triển. 7. Sedentary lifestyle, Phong cách sống thiếu vận động, ngồi nhiều. meaning involving little exercise or physical activity. Ít hoặc gần như không tập thể thao hay các hoạt động tay chân khác. Example, a sedentary lifestyle is a major factor in health problems such as obesity and heart disease. Sự thiếu vận động là yếu tố chính dẫn đến các vấn đề sức khỏe như béo phì và bệnh tim. 8. Healthy eating habits, Thói quen ăn uống lành mạnh.
meaning eating healthy food at regular times of the day. Ăn thức ăn tốt của sức khỏe vào đúng giờ giấc trong ngày. Example, health education involves teaching people about healthy eating habits, such as regular meal times and eating fruit and vegetables every day. Giáo dục sức khỏe cần dạy cho mọi người thói quen ăn uống lành mạnh, như là giờ ăn hợp lý, cần ăn rau và trái cây mỗi ngày. 9. To take regular exercise, Tập thể dục thường xuyên, meaning to do some physical activity on a regular basis. thực hiện một số hoạt động chân tay hàng ngày. Example, authorities should encourage people of all ages to take regular exercise by providing facilities in each community. Chính quyền nên khuyến khích người dân ở mọi lứa tuổi tập thể dục thường xuyên bằng cách cung cấp những thiết bị cho mỗi khu dân cư. 10. A fitness regime, Chế độ tập luyện, meaning a method or routine of taking regular exercise. một phương pháp hay một thói quen tập luyện thường xuyên. Example, even elderly people can adopt a fitness regime by taking light exercise such as walking or jogging. Ngay cả những người già cũng có thể tập luyện thường xuyên bằng cách tập các bài tập nhẹ như đi bộ, như là đi bộ nhanh hoặc là đi bộ chậm. 11. Health awareness campaigns, Chiến dịch tuyên truyền sức khỏe, meaning publicity to encourage people to be concerned about looking after their health. một chiến dịch cộng đồng để khuyến khích người dân quan tâm đến các vấn đề sức khỏe. Example, public health awareness campaigns are essential if people are to accept that they have a personal responsibility to look after their own health. Chiến dịch tuyên truyền sức khỏe cho cộng đồng là rất cần thiết nếu như mọi người chấp nhận rằng họ có trách nhiệm cá nhân trong việc chăm sóc sức khỏe của bản thân mình. 12. Preventative medicine, Thuốc phòng bệnh, meaning practices of healthcare intended to try to stop illnesses. phương pháp chăm sóc sức khỏe để ngăn chặn bệnh tật. Example, an emphasis on preventative medicine will result in a healthier population and reduced cost for medical treatment. Việc tập trung vào phát triển những loại thuốc phòng bệnh sẽ đảm bảo sức khỏe tốt hơn cho người dân và giảm các chi phí y tế. 13. Alternative healthcare, Liệu pháp thay thế, meaning this is a term used by many Western countries to describe more traditional types of healthcare that do not involve operations and pharmacological drugs. đây là thuật ngữ ở nhiều quốc gia phương Tây dùng để ám chỉ những phương pháp y tế truyền thống không dùng đến giải phẫu hay dược phẩm. Example, naturopathy is a form of alternative healthcare which treats illnesses and diseases using natural foods, herbs, and other techniques. Liệu pháp thiên nhiên là một phương pháp thay thế chữa bệnh bằng cách ăn thức ăn tự nhiên, thảo dược hay các kỹ thuật khác. 14. Public health services, Dịch vụ y tế công cộng, meaning the agencies funded by the government to protect and promote the health of the population. các tổ chức được chính phủ tài trợ để bảo vệ và chăm sóc sức khỏe cho cộng đồng. Example, I would argue that funding for public health services should be the main priority of all governments. Tôi cho rằng việc tài trợ cho dịch vụ y tế công cộng nên là ưu tiên chính của mọi quốc gia. 15. To take out private health insurance, Đăng ký bảo hiểm y tế tư nhân, meaning to make regular payments to an insurance company who will pay for medical or hospital treatment when you need it. Việc trả tiền thường xuyên cho một công ty bảo hiểm, nơi mà sẽ trả tiền viện phí và thuốc thang cho bạn khi bạn cần. Example, in countries with poor public health services, many people have to take out private health insurance in order to receive adequate medical treatment. Ở những quốc gia có dịch vụ y tế công cộng kém phát triển, thì nhiều người phải đăng ký bảo hiểm y tế tư nhân
để nhận được sự chăm sóc y tế thích hợp và tốt hơn. 16. Primary health care, Chăm sóc sức khỏe cơ bản, meaning the medical treatment that you receive first when you are sick or ill, for example, from your doctor or local clinic. sự điều trị mà bạn nhận được trước tiên khi bạn bị ốm hay là mắc bệnh tật, ví dụ như là từ bác sĩ hay từ phòng khám tư nơi bạn ở. Example, developing countries must allocate resources to establish primary health care clinics in rural areas in overcrowded city districts. Những quốc gia đang phát triển cần phân bổ nguồn lực để thành lập những phòng khám tư chăm sóc sức khỏe cơ bản tại những khu đô thị và những thành phố có đông dân cư. 17. Medical practitioner, Người hành nghề y, bác sĩ, meaning a person who works as a doctor or surgeon. một người hành nghề bác sĩ hay là bác sĩ phẫu thuật. Example, it is essential to train more medical practitioners if public health is to be improved. Xã hội đang rất cần nhiều người hành nghề y hơn để đảm bảo sức khỏe cộng đồng. 18. To build up one's immune system or immunity, Tăng sức đề kháng, tăng khả năng chống lại bệnh tật. meaning to increase the ability of your body to fight diseases. Tăng khả năng chống lại bệnh tật của cơ thể. Example, a healthy lifestyle and a diet rich in vitamins is a sure way to build up one's immune system. Một lối sống lành mạnh, chế độ ăn giàu vitamin chắc chắn sẽ là cách tốt để tăng cường hệ miễn dịch. 19. Mental health problems, Các vấn đề về thần kinh, meaning related to illnesses of one's mind. các bệnh liên quan đến trí óc, trí não của con người. Example, overwork may sometimes result in mental health problems, such as anxiety and depression. Làm việc quá tải đôi khi cũng dẫn đến các vấn đề về thần kinh như là chứng lo lắng hay là khủng hoảng. 20. To offer emotional support, Đưa ra những hỗ trợ về mặt tâm lý, meaning to give counseling to a person who is suffering from a mental health problem. tư vấn cho một người đang gặp các vấn đề về tinh thần. Example, some schools in Europe now offer emotional support to pupils who are the victims of bullying. Một số trường học của châu Âu hiện đang đưa ra những hỗ trợ về mặt tinh thần cho những học sinh là nạn nhân của việc bắt nạt. 21. To be addicted to something, Nghiện một thứ gì đó, meaning to be unable to stop taking harmful drugs, tobacco, or alcohol. không thể ngừng việc sử dụng thuốc có hại, thuốc lá hay đồ cồn. Example, more specialist clinics offering treatment and advice are required to help people who are addicted to drugs. Ngày càng có nhiều những phòng khám tư đa khoa cung cấp việc chữa trị và lời khuyên cho những người nghiện ngập. 22. To search for a cure, Tìm phương pháp chữa trị, meaning the process of looking for a way to make a sick person healthy again. tìm phương pháp chữa trị cho bệnh nhân có thể khỏe mạnh trở lại. Example, it is the responsibility of governments to enable doctors to research for a cure for diseases by providing adequate funding. Trách nhiệm của chính phủ là phải cho phép bác sĩ tìm kiếm phương pháp chữa bệnh bằng cách cung cấp kinh phí cần thiết. 23. Life-threatening conditions, Những tình huống, trạng thái cơ thể mà có thể đe dọa đến tính mạng. meaning illnesses which are likely to kill somebody. Những bệnh đe dọa tới tính mạng. Example, great advances have been made in the treatment of life-threatening conditions such as cancer and heart disease. Đã có những bước tiến lớn cho việc điều trị những căn bệnh đe dọa tính mạng con người như ung thư và bệnh tim. 24. To carry health risks, Mang hiểm họa tới sức khỏe. meaning to have effects which could be bad for one's health.
có những ảnh hưởng xấu tới sức khỏe của con người. Example, smoking and drinking alcohol are potentially dangerous habits because they carry serious health risks. Hút thuốc và uống rượu là những thói quen tiềm ẩn nguy hiểm vì chúng mang hiểm họa tới sức khỏe. 25. Prescription charges, Tiền thuốc, meaning the money paid by a patient to receive medicines authorized by a doctor. một khoản tiền trả bởi một bệnh nhân để có thể nhận được thuốc kê từ bác sĩ. Example, in Britain, the government has abolished prescription charges for elderly people so that they no longer pay for the medicines they need. Tại Anh, chính phủ đã tài trợ tiền thuốc kê đơn cho người già nên họ không cần phải trả tiền thuốc. 26. Operating theater, Phòng mổ, meaning a room in a hospital where doctors carry out surgery on patients. một phòng bệnh trong bệnh viện nơi mà bác sĩ tiến hành phẫu thuật cho các bệnh nhân. Example, safe hygiene standards are important throughout any hospital, but particularly in an operating theater. Các tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn là rất quan trọng trong một bệnh viện, đặc biệt là trong phòng mổ. 27. The pharmacological industry, Ngành công nghiệp dược phẩm, meaning an industry which makes drugs and medicines. ngành công nghiệp sản xuất thuốc. Example, I believe that the pharmacological industry must be strictly regulated by governments, especially in the testing of new drugs. 28. A degenerative illness, Bệnh suy biến, meaning an illness that becomes worse as time passes. một căn bệnh mà có chuyển biến xấu hơn theo thời gian. Example, breakthroughs in medical science are providing more effective treatment for degenerative illnesses such as Alzheimer's disease. Đột phá trong ngành khoa học dược phẩm là việc cung cấp nhiều phương pháp điều trị hiệu quả hơn cho những căn bệnh suy biến, ví dụ như là bệnh Alzheimer. 29. To be detrimental to health, Có hại cho sức khỏe, meaning to be harmful to health. Example, lying in the sun for too long can be detrimental to health and result in skin cancers. nằm dưới nắng mặt trời quá lâu có thể có hại cho sức khỏe và dẫn tới ung thư da. 30. To have a regular checkup, Khám bệnh thường xuyên, meaning to have a regular examination carried out by a doctor or dentist. kiểm tra sức khỏe định kỳ với bác sĩ hoặc nha sĩ. Example, in order to identify health problems at an early stage, people should have a regular checkup so that preventative measures can be taken if necessary. Để xác định các vấn đề sức khỏe ở giai đoạn đầu, mọi người nên đi khám bệnh thường xuyên để có các biện pháp ngăn chặn nếu cần thiết. Ok, bài học của chúng ta kết thúc ở đây. Rất mong rằng bạn có thể tận dụng tốt những từ vựng này. Hẹn gặp lại ở một video khác.